Và chào mừng mọi người đã đến với channel của mình là DK. Hôm nay mình sẽ cùng chơi Mafia Definitive Edition Việt hóa. Trước khi cùng chơi thì mình mong mọi người hãy để lại một like cũng như là đăng ký kênh để ủng hộ mình. Những ai đã đăng ký kênh thì có thể bấm vào cái chuông bên cạnh để nhận thông báo mỗi khi mình livestream hoặc là mình có video mới. Ok, và cái tựa game này đã được Việt hóa bởi từ để mình xem lại, đậu xanh quên mất. Đâu rồi ấy nhỉ? Đây. Tựa game này được Việt hóa bởi game thuần Việt. Và chúng ta sẽ vào game luôn thôi. Chuột hơi nhạy tí, mình chỉnh lại chuột cái. Rồi, vào game nào. Chơi chế độ khó đi. Hỗ trợ ngắm là cái gì nhỉ? Một sản phẩm Việt ngữ của game thuần Việt. Mình thì mình không có tìm hiểu nhiều về cái tựa game, cái dòng game Mafia này. Theo như mình biết thì chỉ có cái Mafia này có Mafia 1, Mafia 2, Mafia 3 thôi. Cái bản mình đang chơi là bản 1 hay sao? Một làm lại hay sao? Làm lại là như nào nhỉ? Khi như không phải làm lại mà bản 1 này là như nào mình không biết. Mình không tìm hiểu nhiều như lắm. Đẹp phết nhỉ. Ui, toàn xe cũ không luôn. Jeremy lúc trong vai Paulie. Don Di Pesta trong vai Sam. Glenn Tatanto trong vai Don Salieri. Còn vãi cả tên khó đọc. Steven Oliver trong vai Frank. Bella Popa trong vai Sarah. Bella Popa, tên hay. Watt Robert trong vai Rap. Paul Tasson trong vai Vincenzo.
Ui cái cầu. Đúng kiểu phong cách của dân châu Âu hồi xưa nhỉ. Mấy xe cổ nhìn thích thế. Ui. Tommy. Tommy. Thomas Angelo. Detective Norman. Thanh tra Norman. You alone? No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector. What can I get you? Just a coffee, thanks. Có vẻ như đây là nhân vật chính của chúng mình thì phải. Dip your beak. No, thanks. Suit yourself. Ui, vừa gọi cà phê mới xong này còn bỏ cả rượu nữa à? Said on the phone you might have a proposition for me. That's right. Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. Hồi xưa hay mặc cái vest đen, kiểu xã hội đen hay mặc cái vest đen vậy. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade. Xã hội đen với mấy cái ông thanh tra các kiểu hay mặc vest đen với cái áo choàng How long you been in ngầu town? loi. 3 years. Caught my teeth in Empire Bay. Well, they handed you the Morello tóc. case. Chất lượng Right thật out of sự. the gate. That's what the paper says, ain't it? And what's it to you? Tough break. Case must be getting pretty cold by now. Or you got something might warm it up? Yeah, I might have something. And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity? None of that. I got people I need to protect. Families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids? Wife and daughter. And no one else to watch your back. Về cái đoạn lời thoại chắc mình sẽ im lặng để mọi người đọc lời thoại nhỉ. Chứ mình mà đọc là không hay cho lắm. Yeah. Well, in my world, it's the other way around. No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you? You think I'm on the run? Oh, I know it, Tommy. Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee. Christ, I don't know how everything got so balled up. No one ever sees the haired pen until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you? No. I was a cab driver back in 30. Lời đề nghị không thể khước từ 1930. 1930 mà có mấy nhà nhìn xịn sò vãi trời. I mostly drove nights because the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Polly and Sam. Ui, cái gì đây? Đừng bảo tông vào xe thằng này nhá. Cái gì? Còn đua xe này, ví dụ đua xe bắn súng luôn. Ui.
Ui giời. Tommy gun kìa, vừa nãy là khẩu Thâm Sơn kìa đúng không? Thâm Sơn Tommy gun, hồi xưa được gọi là Tommy gun đấy. Get up, Polly. There's a taxi here. We'll be okay. Move it. Come on. Cái gì vậy ba? Vừa vào mà em lái taxi mà mấy anh. Anywhere. Fast. Ok. I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. Biết rồi, em đang lái đây, anh cứ từ từ. I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there? Ôi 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 Doesn't ôi matter ôi. now. We just gotta lose them. How many cars? Anh ơi, đừng bắn anh ơi, hỏng xe em anh ơi. Anh gì ơi. Hỏng xe, hỏng xe, hỏng xe. Ui trời, đầm chết mẹ người. Ui giời. Ui giời ơi. Who were those guys? You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge. Oh, okay. Vãi trưởng vừa vào mà bắt lái xe này. Hurts like hell. Lái taxi cũng không yên. Phanh hơi khó. Đi hơi lấn làn tí. Might be okay. Just getting the call anyways. Hey, I see you listening, Cabby. You don't get to listen either. All I'm doing is taking you guys where you want to go. So do that. Đấy, đi lộ đường. Death wish or something? Anh ơi, em đi lộ đường tí, anh làm căng đấy. Vừa vào mà anh cầm súng anh dí đầu anh dọa. Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge? I'm getting tired out of questions. Mấy xã hội đen hơi căng thẳng. More of them. Ah, shit. Cái gì đấy? Ui thôi sao nó chặn mã đường rồi. Ui giời ơi. I know some shortcuts that'll slow them down. I don't care how you do it. Just shake them off. Mất máu, mất máu. Anh ơi em mất máu. Ui giời. That was your shortcut? I lost them, didn't I? Not all of them. These guys really don't like it, do they? Sometimes business partners fall out. It happens. Chết mẹ, đường này không đi được. Yeah, but Hỏng more he knows, hỏng rồi. more chance of him not seeing the sun come up. Xe khó lái thế. Ain't heard a thing, fellas. Ui giời. Chạy. Này. Ui giời. Ui giời ơi, nhờn. You left him in the dirt. We ain't clear yet. Keep driving. Bấm tab để mở bản đồ. À, vậy là mấy cái điểm này mình có thể thoát ra, mình có thể gọi là thoát được khỏi sự truy đuổi của bọn kia. Three crates down. How many motors were at the exchange? 4, 5 maybe. Quanh xe quả hơi ngu. Sure feels like it. Next time we take more muscle. We should have expected. Ủa, trơn thế, đường trơn thế. The boss hears about this, there'll be hell to pay. Thôi đừng ủi nữa mấy cái thằng. Reloading. Súng gì bắn mãi không hết đạn vậy, khẩu lục bắn mãi nó không hết đạn luôn. À đây này, đây có một đường này. Rồi. Đây rồi. Ui giời. Xong, thoát rồi đấy. Mà mất nửa cái máu của mình. West Harbor Bridge, cabby, fast! The bridge is up, ain't it? Yeah, we can make it. Úi dồi ôi. À, có xe phanh, khó phanh thật. Ui thôi sòng bắn đỏ máu rồi. Trắng màn hình rồi. Gần chết rồi. What the hell are we doing? Just
Sit tight and pray. Ui giời. Thoát Never chưa? done that before. Me neither. Okay, Hey. so Little Italy. Now, your night's not over. I didn't see this coming. You think he Xe thủy này squealed? khó lái vậy. I think you zip it tight. We talk it through back at the bar. Okay, we're Ui close. giời ơi, xe hơi khó lái. Pull over in front of that bar. Salieri's place. Yeah, that's the one. Wait here. What for? You want a little something from the Don or not? À, thằng này bị thương. Nó kêu mình đợi ở đây để trả tiền. Chắc thế. Mafia gì fan vãi lệnh. Ui, thôi sao. Ui, thằng nào đấy nhìn ngầu vậy. Đừng bảo rút súng ra bắn mình nhá. Anh ơi, em có làm gì đâu. À, đưa tiền ạ, đậu xanh. Compensation for your services. Any damage to your car. À, This makes us square. mình định vọt ở đây nhưng mà mình định vọt, tôi tưởng nó rút súng ra đấy. It's more than enough. Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends. Yeah, okay, thanks. Ông trùng tên là Don. Don gì đấy? One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you won it at poker. The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it? Of course. See you around, kid. Gọi mình là nhóc ạ, vãi lệnh. Bồ lao. Ui giời When I ơi. opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cap. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said Cục about tiền. work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out. Thằng này vẫn thà chạy taxi hơn là dính líu đến tội phạm. À hả? Kết thúc chương, lời đề nghị không thể khước từ. Ok. Ok, bỏ chạy. After that night with 1930. Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts too. You there, driver? Yes, ma'am. Are you driving or loitering? Driving, ma'am. Always driving. Khách láo thế nhở. Khách mày kêu có lái xe không hay là ngồi chơi đây? Hurry up, I have an appointment. Bình tĩnh, thưa bà. Bà có gì bà từ từ bà nói. St. Michael's Church, directly. Ok. Mình sẽ Careful, please. I always drive careful. Then you'd be the first. bấm L để giới hạn tốc độ. À,
Tức là mình sẽ không đi được nhanh. Turn that racket off. I can't hear myself think. Giữ 4 để tắt radio. That's much better. Bà quạo thế. Bật radio bà cũng mày. So, church. It's Sunday already? Eyes on the road, please. Bấm còi như thế nào ấy nhỉ? Bắt dừng cái này. Ấy. Bấm nhầm. Come back this instant. Ủa coi nút nào ta? À T bấm T để còi, vãi cả còi. Còi nghe như con gì mẹ rống sắp chết vậy. Kêu o. Mình vượt được không ta? Xe phía trước đi chậm vậy. Mẹ còi nghe chán thật. Ui rồi ôi. May phanh kịp. Tí là đâm. Thì nhà thờ phía trước kìa phải. You won't believe. Stop there. By the park. Ok. Here you go. St. Michael's. 30 xu. That'll be 30 cents. The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray. Sure. Whatever you say. Bà quả quá. Kho tinh. Đám người Ý là ai cũng như ai. Vãi lệnh. Can't drive without the radio. Better find a new fare. Tìm kiếm trên đường phố của Lost Heaven là đường nào? Lost Heaven là đường nào? Lost Heaven là đây ấy hả? Đi qua đây ấy hả? Vãi trường vậy. Đón khách khác. Xe hơi khó lái. Từ để mình chấm đến bản đồ ấy. Lost Heaven đi đường bên này đúng không? Không chấm được à? Ok. Rẽ phải. Xe hơi khó lái. Đây là khách đúng không ta? Mời lên xe. Art gallery. Give me that Bảo quick. tàng nghệ thuật. Sure. Quick I can do. Ok. Taking some time out. What's it to you? Not much. Just talking. I'm paying you to drive, so do that. Tám chuyện tí cũng không cho. Look at him out Khó there. tính. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse. The work's not out there, pal. Thích nhanh đúng không? The Cho work is nhanh luôn always này. there. You just have to find it. I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days. I saw this crapshoot depression coming. Sold up before the crash. So Thích yeah, nhanh mình cho I đi get to nhanh be luôn. busy. Đi mút Your mùa busy luôn. day's gonna be looking at old paintings. Đi về lòng đất I have luôn. a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me. Yeah, I get you.
the gallery. Ok, Thanks, pal. mời xuống Here's xe. 50 cents. Don't spend it all at once. I'll try not to. Ui, 50 cent luôn. Nãy giờ mới được 80 cent thôi Every đấy. fare today's been a son of a bitch. Vãi lành, nó vừa chửi khách kìa. Thằng nhân vật của mình vừa chửi khách, vậy sao mày khách hôm nay toàn mẹ mấy đứa mất dạy không? Ai đây? Hey, over here. Mời lên xe. Vừa vào bắt đi lái taxi ạ, vãi lành ghê. Hello con công nha. Bây giờ đang lái taxi như mẹ mafia gì đâu. I've been working since 5. What's your excuse? Booze. Figures. Where are we going? Little Italy. Little Italy. 21st Street. Okay. If I don't tell the cops about the liquor Phố on your Italy à? breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal. Great deal. Ok. Got any good fares today? Yeah, some. But never Ôi enough. dồi, of xe them. khó lái thế, xe lạng vãi lành. Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you Cái chấm taking xanh trước me mặt là gì đây? places Cảnh is sát à? I'm Hình như thế đấy. drunk and don't know better. Cảnh sát thật. Cops see enough Vai drunk trưởng. fellas. May mà mình đi They're chậm chậm only chỗ đấy after ạ. the people Đi nhanh moving là it cảnh and sát hú selling chết it. mẹ rồi. Yeah, but I've seen them go after guys for less. Yeah, so if they think they can shake something out of you, they will use any Ôi dồi ôi. excuse. This city's corrupt as all hell. Sure is. Ê, cái thằng này lái xe cọ xách mịa mày. Nearly there. Just up here on the corner, please. Ok, Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Lucio. Tell him Lucio sent you. À hả? Take a break. Ông này tên Lucio. Thanks. Might just do that. Sáng làm được 3 mẹ quốc khách. Ui dồi, cái gì đấy? Hey, how you doing, pal? You remember me? Yeah? Anh chà. Ui dồi. Ui dồi, cái xe của tôi. Ui dồi, nó sút cho vỡ mũi. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much rocking for a while. Eh? Cái gì đấy? Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him. Ôi thôi xong, vừa vào biết ngay dính líu đến lại mafia, chả được cái tích sự gì. Nó còn rút súng ra nó bắn nữa chứ. Chạy đi. Ui giời ơi. Nhà ấy. Ui giời. Ui giời ơi. Ui giời ơi, nó bắn cái ông kia luôn ạ. Vai trưởng. Nhà ấy. Ui giời. Chạy đi. Ui dồi, ma vẫn bắn phát. Tông cửa. Ấy, không tông được à? Bắt cua. Biết ngay dính líu với bọn mafia, chả được cái tích sự tốt đẹp gì hết. Khi không tự nhiên bị bọn khác đến nó kiếm chuyện. Đây rồi. Look at this. Ui dồi ôi. How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don? Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all. That right. Yeah. Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to Mày me. thấy được bảo kê đã được cứu rồi. Mày Tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure. Well, then maybe you ain't làm kiếm tiền mua leaving súng đi at all. cướp á. Ui dồi ôi, cầm cổ shotgun ra luôn ạ.
Chết mẹ chúng mày, cút ngay. Okay then. See your boys around. Let's go, Lou. Mày cái thằng tóc trẻ hai mái này. Thanks. Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don. Don Salieri. Yeah. He's gonna want to hear about this. Vai trưởng. Mẹ đi giúp bọn này, bây giờ bọn kia nó dí. Khổ ai lành. À, bây giờ đi gặp ông Trùng. Kẻ bỏ chạy. Ok, kết thúc chương. Cái game này là theo chương, theo từng chương, theo từng tập. Với game này là đi theo cốt truyện, cho nên là không có đi tự do mà đi kiếm tiền xong đi cướp mẹ theo ý mình đâu. À đây ông Trùm á hả? Ui ông Trùm to thế, nhìn gấu thế. Ui ông Trùm mẹ mỉm mỉm chỉ xuống là ngồi. What do they call you, son? Thomas. Thomas. Angelo, sir. Thomas Angelo. Frank told me you ran into some trouble? Yes, sir. My cab got smashed up pretty good. Morello's thugs went after him by the kind of Tommy helping us. This, taxi, that's your livelihood? Yes, sir. I feel a sense of responsibility here. So I'm going to set you up with a small loan. Ui thôi, bác ơi, bác cho cháu tiền cháu nhận chứ, bác kêu cho, bác kêu vay thì thôi, cháu đến tiền đâu mà trả. Mấy ông xã hội đen cho vay nặng lãi lắm. You hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight. Mày cái thằng nhân vật mình đòi vào băng cho đi đấm nhau. Okay, Tommy Angelo. Là người ông muốn làm Mafia. Paul, you know the place. Sure do, boss. Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go smash up a few tin cans, send Morello a message. He can't rough up hard-working Joes in my neighborhood without getting a black eye. Ok, bây giờ chúng ta đi đập xe của bọn kia. And Tommy, when you get back, we'll talk about what's next for you. Hơi rời. No one else knows you here, so tread careful, okay? Ok. Sure. The boss finished yet? Nah, you got more turns. Xem xét xung quanh quán bar. Đây là cái gì? Who's the new guy? Thư à? Don Salieri là tên ông Trùm này. Tôi viết bức thư này để nói cho ông biết rằng tôi vô cùng vui mừng khi hay tin ông sẽ tham dự lễ cưới của con gái tôi. Xin ông, nếu ông muốn có thêm bất kỳ sự sắp đặt nào hãy cho tôi biết. Đây sẽ là một ngày tuyệt vời và để người bạn trung thành của ông Giovanni Romano. Ok. Find anything good? We're helping him out. Yeah, He's gonna drive the I'm boss? watching you. Got it? You know, I get it. job, Daddy. Em đi xem xét xung quanh thôi mà. Mẹ, anh làm gì anh cáu thế? Em đi xem xét xung quanh thôi. Anh chỉ trò anh căn nhằn. Luật cấm rượu. Cái thời này vẫn là cấm rượu đúng không? Vẫn cấm rượu, chỉ có buôn rượu lậu thôi. Đi xem xét xung quanh thôi mà anh làm căng thế nhỉ? Cái gì đây? À, lá bài. Ok. come back later with Polly or Sam. Cửa này không mở được. Cửa này cũng không. Hello. Anyways, I got places to be. Okay, come through this way. Okay. I'll take you to Vinny first. He's a loudmouth, but Frank and the Don have known him since forever. What's he do? We go see him whenever we need to do any, Ui, xe kìa. Đừng bảo tí nữa mình được lái xe này nhá. Cái xe này nhìn xịn sò đấy. when there's trouble. Nhìn là biết xịn hơn cái xe taxi của mình. Tony nhỏ thó. Vãi lên tên. Buongiorno, Ui. Vincenzo.
Ciao, Polly. Oh, she's gonna sing. Who's this then? Vinny, this here's Tommy Angelo. We're doing a little job together. All right, good. Hey, you need bean shooters or rods? Nah, we just need something to write off a few cars. Huh. Oh, I got just the thing. Ông này là ông vũ khí, ông Should do the trick. Oh! gậy bóng chay. Ông này ông Work out the use. I got a few cocktails sửa here. chữa vũ khí các kiểu à. Ui, Molotov luôn. Careful with them, no. Don't want to burn off your short hairs. Được mấy quả Molotov luôn ạ, cho xin. Ui, cầm hết. Tờ gì kia? I'll straighten them out. Né ra cho ông xem cái tờ gì đây nào. Ui rồi tạp chí ạ. Ui rồi ôi. I'll fix you with a gat. You can look around. Ui rồi ôi, nhìn của ảnh, nhìn bức tranh trên tường. Hơi giời ơi. Ralphie's in the garage. Đi anh ơi, em sẵn sàng rồi. Kinda idiot, but he's got a way with cars. I don't get how this moron Ủa, gets đi into xuống như a nào? car. I'm telling you, it's like some kind of black magic. Không phải đi xe bên này à? Xe bên này nhìn xịn hơn mà anh. Cái gì đây? Hey, genius! Ui giời. Get your head out of your ass! What the fuck, there, Khốn nạn vãi trưởng. Can't just sneak up on a guy like that. I'm sorry, Ralphie. I'm just Ralphie. busting your balls. Cười. See, you're still limping. À, thằng này bị nói lắp. Two cripples working here. We ain't nothing alike. You got that, Ralph? Sure, Polly. Yeah. Tommy Angelo. Good to meet you. Like I said, Ralphie here's a cracked egg. But you bring him a stolen car, he'll make it yours. Tom and me, À, thằng này là need some wheels. liên quan đến xe cộ. Nếu mình ăn trộm xe về đưa thằng này thì nó sẽ là xe của mình. À hả? All right, let's go. You're driving. Cho đi xe cà tàng cái này mà Catch nhìn you loafing off again. nhìn cùi hơn cả xe của mình nữa. Vãi trưởng, thằng khó chịu vậy. One day I'm gonna cut your brake line, asshole. I don't know what Ralph's trying to pull. Give Má us của a xe nhìn motor. chán không? I want to show you something Ui about the good giời life, and ơi. you're driving something my mom could have bought 20 years ago. Vãi cả xe xấu đau đớn. Cái xe đẹp đẹp kia không lấy. Hay là xe của ông cùng ta? Cái xe máy, thời đấy có xe máy. You don't have to be nice about it. Sting's a tin can. Ai nhìn xe xấu đau. Was that whiskey back Xấu, there in the xấu truck? kinh khủng khứ. Yeah. Xe cảnh sát. You guys deal in broad daylight? Normally, nah. This was their first drop off. The cops know better than to come Xe kia sniffing xịn around hơn, our xe turf. kia đi nhanh hơn xe mình định vượt nhưng mà không The thành. guy's cars you got a torch. He's got more friends on the force than us. But we're okay, as long as we're careful. An eye over our shoulder. Some of the Canadian whiskey that comes through, you want a bottle? Just ask. We'll keep some back for friends. I'm no big drinker. I used to tip back bathtub gin most days, but not so much now. That stuff's no good. Cái đoạn này toàn You don't tám have nhảm to go không. blind now, though. To us, you got a line in the good stuff. Well, that's good of you. Thanks. Not just the booze we supply, Tom. It's the places we deliver to. The dames they got in these places. There's tables, there's food, there's skirt. Some way to live. Right now, all I want to do is wreck the day of the bastards who wrecked mine. Sure. Besides, all this could get a guy in trouble. Trouble says the guy is about to set fire to Morello's Cái parking cầu lot. này cầu gì ấy nhá? I Câu got đỏ you to đỏ là câu protect gì me. ta? It'll go fine. Well, if it don't go fine, Nó giống cái cầu gì to to ở bên Mỹ. or you hit them so hard they don't remember it. Đây là Anh mà đúng không? Đây là nước Anh mà.
Ui rồi ôi, lái xe. Má, lái xe trong này chóng mặt thật chứ. Not really. There's always some give and some take. Though in general, we look after Little Italy, and his guys work North Park. Xa vậy. And more besides. You're walking on the wrong sidewalk, in the wrong part of town, you start getting a sense you need to be someplace else. You can feel it long before they start appearing Đi on xa, street ui, corners to stare cảnh you sát. down. Đi ngược đường là bắt phạt thì chết. Okay, it's close by. Morello's goons smoke and jaw up front and leave their motors out back. They're some lazy bastards. Bọn này là bọn trước đập xe mình đây này. Some no-name schmuck. Come on, over here. You gotta sneak in and wreck the cars. Send a message. Sure. Why are you coming with? To see if you get shot. Nó chuyển hàng ở phía trước này nhưng mà nó đậu xe ở trong này, ở vãi trường vậy. Hey, you're quiet. À. You know how to go quiet, right? Yeah, like that. À, nấp là bấm X. Tại sao không phải là Control? No one sees our heads. No one tries to pop them. Ok. Cái này cái gì đây? Hộp diêm hay sao? Over this gate and up onto their roof. I'll go keep their chump busy while you creep up and jump from behind. I'm real good at distracting. It's the best thing. Lên nóc gara, leo lên đây à? Ui rồi. Rồi đi đâu? Control trái để nấp. À, Control nấp. What the hell you doing? What do you mean, what am I doing? I mean what I say. What the hell are you doing back there? Who are you? A guy who don't know what idiot told you to keep lookout here. Dino told me. Dino? Salieri's got guys all over town trying to give Morello a black eye. And Dino makes you card the cars? Listen, fella, who are you? You know Dino? Yeah, I know Dino. There was just one time when I had Dino là cái thằng lần trước mà rút súng ra, nó dí mình, cái thằng mà đá bụng, đá mặt mình ấy. Missed my chance. What are you talking about? I should have done it. I should have stopped dicking around and took him out before things went south. But I didn't, as I was a dumb prick who for some reason don't do what he's told. À, nãy giờ mình cứ đứng nhìn không, hóa ra là phải đi xuống đây. Vãi cả trường. Get bent, pal. Ui Christ, Tom. Ui You giời. got seen. I hate doing it quiet too. Nhặt cái gậy bóng chày lên được không ta? Phá những chiếc xe. Làm sao mà phá? Đấm đau thế. Giữ. À. Ok. Úi dồi, vừa gõ hụt đấy chứ. Ui dồi, tôi sao? Vào đây, Ây da. Phải né. Mày. Ui dồi, một phát vào chìm. Ui dồi, cái đấy đau đấy. Giữ G. Love the smell of burning paintwork. Yeah, Morello's crew would have heard that. Whole block heard that. We gotta go. We can take Dino's car. How'd you know this is Dino's car? I don't like you and you got a good car. I'm gonna know where you can. Reports of burning vehicles and gunfire in North Park. Đi đâu đây? It's right near Morello's place. Don't bring in the wrong people. À, lấy xe. Máu này.
Ok. Cướp xe bọn này đi luôn. Straight through the gate. We gotta get out of here before the bull show. I clicked them. Đi đường nào? Mẹ đâm được đâu? Drive through the gate. À bây giờ mới đâm được vãi trường. There's Drive. Cả cảnh sát cũng bắn luôn ạ. Vai đây. Ui đông thế. Này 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 này. Thôi đừng có ủi nữa mày, mấy cái thằng cảnh sát này khó chịu mẹ. Ui kẹt mã cái xe của mình. Thằng kia bắn được không đây mẹ, để mình bắn cho thì bắn thì ngu một cái dành súng rồi. Đưa mình bắn được khác bọt rồi đấy. Bắn mất nửa cái máu của mình. Chặn đường hả con? Chặn đường. Ui cho chặn đường. Okay, we lost them. Stay out of sight till they lose interest. Bây giờ mình phải đi thế nào để né bọn cảnh sát này ra. Có thằng đang ngay sau đít mình, từ từ mình phải cắt đuôi thằng đấy đã. We're almost in the clear. Almost. Ui giời. Đâm tốc xe luôn. Ui có thằng nó rẽ ngay. Ui xem Bùi Trần cái xe này xịn này. We're good. Let's head back and see the boss. Đấy bây giờ thì xong. I thought Salieri had cops on the books. Some street cops, sure. But Morello's got the chief in his pocket. How did it feel? Feel good? How'd what feel? Taking out the guy. Taking Dino's car. Feel good? Yeah, I guess it did. There's no time like the first time, Tom. Don't get better. You think it's for you? This life? What's it to you? Hey, I'm just asking questions. I like asking questions. I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots. Ui dồi, ui dồi, ui dồi. I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots. Xe thời này không bám đường hay sao? Đi về lạng vãi lệnh. Rẽ một cái đúng trượt. Trượt đường luôn. Đường hầm này. Xe đi nhanh phết chứ, xe xịn phết chứ, đi nhanh vãi. 10 years go by and I'm still there. So I got a suit now and Vinny's gonna lose the. Ui thôi xong. Lại nữa rồi, đi quá tốc độ. Nó là dí mình rồi. Còn lâu mới bắt được anh nhá. Chạy. Mà. Bắt thế nào được mình. Đấy, giỏi thì bắt đi. Ui giời. Hả? We gotta get away from these assholes. We're almost in the clear. Sắp thoát rồi. Lái xe trong này hơi khó. Drive careful, Tom. You don't need more heat. Dumped it. Well, why? It was a boiler. This one's better. A better car with a broken window? Fresh air never killed nobody. Thằng kia nó hỏi thằng này cái xe kia đâu, thằng này kêu quăng rồi. Cái xe này ngon hơn.
Xong mình kêu mẹ xe ngon hơn mà vỡ mẹ cửa sổ à? He's still with you then? Somehow, yeah. Thằng này có ý kiến gì mình hay sao nhỉ? Mẹ. It's done. No trouble? Yeah, nothing we couldn't handle, Mr. Salieri. Good, good. Sit down. You see Morello? Nah. But he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened. He's not going to be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman. I do everything with this. Every decision I make, it's what's good for the business and my boys. But Morello, he's a hothead. And all that anger burns out the brain. And when he gets mad, he gets stupid. You got nothing like that to worry about with Tommy here. He was aces the whole way, boss. I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar. Ông này ông nhận mình vào làm luôn ạ. Some errands, make sure the bills get paid on time. You up for that? Oh, it'd be an honor, sir. Good. Good. Now, Polly and Sam have already vouched for you. But you need to understand we have a few rules around here, so you listen and listen good. First, no cursing on the premises. There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Băng đảng không được chỉ thị. We don't Ok. deal in the hard stuff. I don't want any dope Không buôn fiends bán in ma this túy. neighborhood. We'll let Morella poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops. Không dính với cảnh sát rồi. We only have a few on the payroll. And if you cross the line, the rest will come after you. Ui, You understand? băng đảng không chỉ thị, không buôn ma túy, không dính dáng đến cảnh sát. Then I'm going to Vãi only ask you chưởng. for one more thing, Tommy. I don't keep Paulie and Sam around just because they're strong. A lot of guys out there bigger and tougher than these two. And I don't keep Frank on the payroll because he's smart. Though he is an artist with the numbers. All these guys in this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy? Lòng trung thành à? They're loyal. Biết ngay mà. Trung thành. That's right. Now you stay straight with me, you're going to be living the high life, Tom. But you abuse my trust. Don Salieri, you won't ever need to worry about me. Okay then. Cái vụ băng đảng này lại làm mình nhớ đến Red Dead Redemption 2 Welcome to the vậy. family. Nhớ đến Arthur Morgan. Excellent. Now I'm starving. Luigi, let's eat. Ok, đi ăn nào. Welcome. A barman Luigi is not much of a cook. But his daughter Sarah, Oh, Maron. Maron nghĩa là gì vậy? Ui, có con gái bếp trưởng tên là Sarah này. Hợp lý nhá. 3 chương, nãy giờ mới qua 3 chương. Ngắn tẹo. Those first days in Salieri's bar were slow. I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. Băng đảng đông phết chứ. But what did I know? Ui rồi còn chơi đánh nhau. Yeah, Boss is waiting for you. À ha. thanks. Ok. Ui, thay đổi quần áo rồi. Cái mũ nhìn ngầu hơn tí nhưng mà bộ quần áo nhìn vẫn phèn. Mặc vest mới đẹp. Thì cái thời đấy mặc vest thì thôi chứ. Mình có xem một bộ phim tên là Peaky Blinder. There he Ui, is. Sorry I'm late. Mafia nhìn ngầu vãi lành. And it's collection day, boys. Không hẳn là So Mafia Tommy mà will là drive, kiểu Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine. xã hội Just a đen. handful of stops today. Bill at the motel was a little short last month. So make sure he pays us the interest he owes. No problem, boss. Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we Đấy, những provide anh đang valuable ngồi đối diện service. hút thuốc, They need to mặc look bộ at vest you xong and see ngồi hút Santa thuốc, Michael. tóc mượt. They need to believe they'll Ngầu protect lòi. them. So let Morella stoop to breaking legs.
We're better than Quan trọng là vẫn phải là đẹp trai. the bills still due, and everyone pays up. Chứ xấu trai như cái thằng ngồi bên cạnh thì thôi. Go see Ralphie about a car. Okay, boss. Vừa nói chuyện gì nhỉ? Mẹ lo chém gió. Vinny said to say he's got something for you, Tom. À, thanh niên này xấu trai vãi chưởng, mặc như thế nào vẫn xấu thôi. Probably just wants to tell you some bullshit story about some Vừa guy béo he vừa whacked xấu. 20 years ago. Mình lên tầng được không ta? Lên được luôn. Mình muốn lên thử trên này xem có gì. Cái phòng này mở được không? À, không. Thế ở trên này chả có gì. What's losing some motors to him? Hey, just the guy. I saw this, and I thought Để cầm súng rồi. Vai trưởng cho khẩu lục mẹ ổ xoay 6 viên nữa này. Shot him at the fair a couple of times. Right. That don't count. Pointed at the target over there. Ngắn bé tí ạ. Not at me, you moron. Good posture, real bang. Brain off the walls. Okay? Now show me a reload. I open the chamber and away you go. All right. Last thing needs to be hidden. Stick it in your belt. Ủa không bắn được à? I killed guys for less, Tom. Quit kidding around. Ok. All right. Good to go. And when shooting starts, get behind some and don't shit yourself. Thanks, Vincenzo. I appreciate it. Hey. Ông tên Vincenzo. From the boss, Vincenzo. À ha, gọi là Vincent là được, à Vinci là được rồi. Bây giờ xuống dưới kia lấy xe. Tờ gì đây? Một năm kể từ cuộc suy thoái. À hả. Ui, thanh niên này đã lo được cái xe rồi. Get into one of these, Tommy? Elbow goes through. Reach inside. Easy. And in the afternoon to fix the window back up. Watch. À, thằng này dạy mình cách phá khóa xe. Ok. Learn. You're a regular magician, Ralphie. Được thật sự. Giữ V để cạy khóa xe. Come on, Tommy. Show me what. Okay. It's car. Ui giời, được nha. Have a good day, Ui, mẹ xe thì xịn đấy, nhưng mà còi vẫn thế, mà còi nghe như con gì kêu sắp chết vậy. First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it? Gì đấy Yeah, này? I know it. Al's late again? Seems so. That's too bad. Truyện tranh, vãi trường. Super Saiyan. Lái xe tới nơi thu tiền đầu tiên. Hình như bây giờ mình đi thu tiền bảo kê hay sao ấy. Trời. Máy một quả bánh xe trầy trượt vãi. Xe cảnh sát kìa. Em chào các anh nhá. Em đi xe đúng luật nhá. Rồi các anh đi ngay sau đít thế này, căng thẳng thế. Ui, mình vẫn chưa được gặp em Sarah, con ông đầu bếp gì đấy. Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, it's a breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet.
Sure, just follow my lead. Ok. Bây giờ đi xem cách bọn này đòi tiền bảo kê. Sam, Polly, how are you? We're good. How's little Julia? Ha, not so little now. She's turning into a pain in the ass, just like her grandma. That's good to hear. Đây là cái gì? Lá thư từ ngân hàng. À, vậy là ông này đang nợ ngân hàng nữa này. Real good. Now you got any trouble around here? Chỗ này là bán cái gì đây? Bán bánh mì à? No, no, nothing like that. Good. So you got the money? I got it waiting in the back room. Tommy'll get it. You stay here where we can see you. It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough. Al, I know you'd never hold out on us, but it's good you worry. I mean, cái này gì đây? we protect you and little Julia. À, mấy cái It's at the back of the shop, mấy bức ảnh, mấy cái lá bài. Ron, feccia. Voi ci succhiate il sangue. It's on the table, brown envelope. À, phong bì màu nâu. Bình tĩnh bà già. Via di qui. Lasciateci in pace. À, có vẻ hơi cau. I got it. See you next month, Al. Let us know if you need anything. Anything at all. Sure will, Sam. Sure will. And give our best to your mom. Huh? Ui, bánh ngọt kìa, bánh gato kìa. Tiệm này có vẻ hơi ế khách. Địa điểm tiếp theo. Okay, next up we got old Eugene's place. China store. Cửa hàng Trung Hoa. He's not dead yet? Almost. Heard his nephew's taken over. Hình như là game nào mà có cái thành phố lớn lớn đều có His name's not Eugene. một tí gì đấy liên quan đến tàu. But it sounds like Eugene. Well, that's what we called him. Polly slammed his head into the counter back in, what, 27, I think? Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs. But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminding too. Đây, phố này phố tàu này. Ui, ui giời. Mà mất máu rồi. Tông xe nhẹ mất máu ạ. Nó hồi lại không biết. Ui, máu không hồi lại luôn. Vai trưởng. Đáng đầy cây máu. I'll cover this one, Sam. You sure? Sure, I'm sure. Thôi để thằng Sam nó lo đi mẹ. He's doing the store on his own? Yeah, when Polly's built up a little steam, he needs to let it out on his own. You gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. À, thằng đấy vào phá. Ngu kiểu gì cũng vào làm hỏng chuyện. Đấy biết ngay, đập phá trong kìa. Yeah, Eugene's nephew ain't having much fun right now. When he's going, Polly don't stop. Once we were putting a squeeze on this tailor over in Holbrook. Guy ended up in a wheelchair. Ui giời, đập phá. Cửa hàng đồ gốm mà nó đập phá thế kia thì lỗ hết. Here he comes. He's a fast worker. Drive before the cops show, Tom.
Next stop's Bill at the motel. Eugene's nephew's guy's money is ours next week, with some extra besides. He doing okay? He's okay. How's the shop counter? Yeah, that's seen some more blood. How much blood? And nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet. Mà kẹt xe quá. Get to hear even more about Chinese nephew guys scrubbing their own Ui, blood cuộc out còi of thì shop counters. thôi cuộc còi này mua Not hard. chả muốn bấm luôn đâu, mẹ còi ngay. Comes natural to you guys. Don't see why it can't come natural to me. So anyone could do this. Me and Polly, we've been working these streets for years. You come in and you think you know it all. I'm not saying that, Sam. You've been a day on the job, pal. You haven't seen what we do. You haven't seen how we do it. Sam, I think you oughta... No, Polly. This punk thinks he can walk in here like a big shot. I put greasers like him in the ground. Bình tĩnh You anh. gotta say you're sorry, Tom. Em có nói gì đâu. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. You got him, though, Sam! You got him! I could smell the crap in your pants from here. Bọn này Nah, lừa you didn't nhau. get me. When little Tony first came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain. Yeah, you did better than him anyways. Bắt nạt ma mới mà cả khịa ma mới. Jesus, I hate it out of the city. You hate it most places. Yeah, but out here it's worse. How come there's a place Ui so dồi ôi. far out of town on our books? Out of town's the Lái safest xe trong place này for deals. Safest place for card games. Quanh xe Safest dễ place trượt for vậy. most of the things we build. We're expecting a big Ui, bag of sông money đẹp nhỉ. today. The guy owes. If it ain't big, boss will be pissed. Yeah, this place is a real earner. Oftentimes the places that get you the most dough are the ones most people don't look at twice. Just recently the motel's had a new lease of life. Last stop before Lost Heaven for rum coming up from Cuba. They drive it this far? Sure they do. And that's how we can sell it so expensive. Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too. Even Morello? To keep the peace? Sure. Plus it's far enough away that no one cares. So long as everyone's making money, no one's gonna rock the boat. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? You not one for the great outdoors, Polly? He's not one for anything. Indoors, outdoors, in the city, out of the city. I hate it out here. Like when we sit in the field doing some booze handover or something. It's always knee-deep in shit, and most times it's dark and cold as hell. That's why it's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates. Well, happy to oblige. Đi xa vậy. Okay, there it is. Finally. Ui, quả nhà nghỉ cách xa thành phố thế. Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Bây giờ mình ngồi đợi không được đi theo à? No smoking. À, thanh niên này thì có vẻ nghiện thuốc nhỉ, sau này lao phổi chết mẹ. Ông này nghiện giống Arthur Morgan trong Red Dead. Ui dồi, bắn nhau luôn rồi. Ui trời, xong. Jesus Christ, Polly! Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? And don't come back, or you'll end up in worse shape than your friends. They're trying to beat information out of him. Thằng Sam đang bị bắt ở trong kia. I can wait. Get Sam out of there. Okay, just hang. Mày, bọn này bị cướp địa bàn. Ok. Rút súng ra như nào ấy nhỉ? À, giữ chuột giữa. Chúng mày chết con ạ. 30 viên. Bố mày làm thịt cả băng. Đạp mạ cửa đi mẹ. Mafia mình chỉ đạp mạ cửa mà vào. Thì
Bấm X để lén lút. À. Đạn này. Ok. Máu mình chưa cần. Láo. Nhơn. Ây da. Bình tĩnh anh ơi, từ từ. Đậu má nó dí theo đấm cho sắp một loèn. Yếu thế nhả, vụt cho 5 gậy 5 mã rồi. Chả hiểu sao có đấy là lộ. Hơi fail. Làm lại vậy. Mẹ. Lén lút lén lùng lắm chuyện. Ui giời. Check over there. Rambo luôn tầm này. 1 viên. Anh ơi. Cái gì nữa? Mẹ cái thằng này cầm gậy đánh cho sắp một loèn đấy. Cay đấy. Đau đấy. Chó này tí tìm thằng này bắn trước. Còn đường khác không ta? Đây có đường này. Một viên. Ló ra. Đâu nữa? Nào, ló ra đây. Thí sinh tiếp theo. Nấp thì ló cái đầu ra này. Trong này không có. Cửa này thì sao? Cửa này cũng không. Sam đâu ta? Trong này nhà vệ sinh có máu không? Thường thường nhà vệ sinh có cái bình máu mà. Đâu?
Trong này không. Máu này, làm tí máu đây. Nấp này thì nấp. Ồ, nhặt được súng luôn nè. À, E đổi súng ạ. Khẩu này còn 18 viên. Khẩu này của mình vẫn nhiều đạn hơn. Khẩu này thì sao? Wow. Nhưng mà thôi, nhiều đạn hơn. Đâu? Thanh niên kia đâu? Ui dồi ôi, hai thằng. Chả được cái tích sự gì mẹ. Ui dồi, cái gì đấy? Ui dồi. À, thằng này cầm tiền chạy à? Đâu? He's okay. Inside. Then go get the money. Ui dồi ôi. Mình rút súng ra được không ta? À được này, bắn trong xe luôn này. Ui vô hạn đạn ạ. Ui dồi, thế này thì bắn thôi. Ló ra nào. Đông vậy. Ui dồi, hai thằng tự ủi nhau. Đâu rồi, thằng kia đâu? Ui dồi ôi, cái gì đấy? Trời ơi là trời. Đâu ra cái vách vậy? Chết rồi, xa quá, đi xa quá rồi. Mày phếu, mình tính cày thế nhỉ. Ui. Tự dưng lại ủi vào cái vách đá vậy. Đâu ra vách đá hiện giữa đường vậy, góc đấy mình có ủi gì đâu. Where is Sam? He's okay. Inside. Then go get the money. Nhờn, bắn. Ui dồi ôi. Rồi một xe. Hai xe. Nhờn. Đâu? Thằng kia đâu? Má, thằng kia chạy nhanh thế. Xe nó xịn hơn à? Ui dồi ôi. Ui dồi, còn tên này nữa. Trời ơi, xe với cộ như loèn. Nhanh nhanh nhanh, fail bây giờ. Ui, tí thì đâm vào hàng rào. Ui tôi xong rồi, tầm cột điện. Rồi xong lại fail rồi. Quả này mới dí không kịp là fail rồi.
Mẹ, quả lái xe hơi khó. Xe khó quanh vậy. Xe sùng như loen vậy. Where is Sam? He's okay. Inside. Then go get the money. Cái này không cho ngắm nhỉ? Một xe. Úi, thôi đừng đâm. Xe khó lái vậy. Má, bắn không trúng được kìa. Ê. Mày. That was when I saw the cost. What it meant to be on the inside. I should have took off there and then. Ủa, rồi như nào? I couldn't go back to being a nobody. Hello Duy Nguyễn nha, PS4 á, tiền đâu? 1938, 8 năm sau rồi, vai cả trường. À, thằng này đang kể lại chuyện hồi xưa nó gia nhập vào băng đảng à? Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner. What are the odds? I felt like, I don't know, like someone was watching out for us. Whatever helps you sleep at night, pal, but it's a lucky break all the same. I mean, one day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money and lording it over the rest of us. Yeah, it wasn't like that. Back then, Salieri didn't have the run of the city. For every buck Salieri made, Don Morello would turn 10. He paid off cops, politicians, judges, and anyone he couldn't buy, he scared into looking the other way. He did seem to have the city jumping at its own shadow, I'll give you that. You hear anything about Joey Crackers? Yeah, got his name in the Morello file, sure. Boxer, right? Yeah, that's the guy. Vậy là cái câu chuyện đang diễn ra đấy là thằng Tommy này nó đang kể lại cái chuyện hồi xưa nó gia nhập băng đảng là 8 năm rồi. Úi dồi. Ui dồi, cái gì đấy? Ui dồi ôi. Jesus Mary, Joseph, Tom Morello, I didn't know it was you. À. Đây là Don Morello. No. Well then, I'm sorry. I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, sir. I ain't never been in no accident. Tôi xong. Repairs are gonna be expensive. Rút súng ra bắn ông này luôn cũng nên. À, cầm cái mỏ lết. You're not gonna need that, sir. The tires are just fine. His grill's a little bent up is all. I mean, I got a cousin I can... Ui dồi ôi. Ui dồi, nó gõ cho. Ui dồi. Cảnh sát đứng nhìn luôn, không dám làm gì luôn ạ. Vai trường. Ui.
Ác vãi đài. Sợ thế nhở. Someone spun you a tale, pal. You got an informant right there says Morello made a mint every time crackers went to the mat. That's true too. And still, Morello left that poor sap. Thằng Morello này, ông đối đầu với mình này. Ông đối đầu với cái bang đảng của mình ấy. Don't square. Maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Ông trùm bên mình là Don Salieri, ông bên kia là Don Molero. Hai ông này mày cùng cha à? Anh em với nhau à? Họ hàng à? Đối đầu với nhau. Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine. We're running booze, offering protection, me and the boys doing the rounds to collect, small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun. Chơi đẹp 1932. Ủa? Tommy, thanks for getting down here so quickly. Yeah, sure thing, boss. What do you need? You know there's a race coming up. Oh, yeah. Paulie and Sam have some money on the local. Mikey Dunn. That's the guy. He's a good kid, but a bit of a scrapper. Not too smart with his money. A few years ago, Mikey comes to me asking for a loan. He wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry. I like fast cars. I figured it'll be a bit of a hobby. Turns out, Mikey's a great investment. The kid can't lose a race if he walks the track. He graduates from the junkers to gal jobs, and I start placing a few bets on him here and there. Next thing I know, I've made all my money back and more. Hey, Sam says he's the guy to beat. He was. We ran all the competition out of town. But now Ralph says there's a hotshot European entering the race, and he's got a car faster than our boys. Cái thằng nhân vật mình đang chơi, thằng Tommy này, thấy nó hút hơi bị nhiều thuốc. Em gái nào kia? Đừng bảo kia là em Sarah nhé. They've all put money down on this kid. It'll be like Black Thursday around here if he loses. Well, for everyone except Morello. Oh, you think he's from the European? Oh, I'm certain of it. You want something to happen to the driver? Can't find him. Morello's got him holed up somewhere safe. Besides, if he drops out or disappears now, none of our wagers will stand. Everyone will cry foul, say the race is fixed. What about his car? That's the ticket, Tommy. Ralph knows a guard at the track. You go down there tonight, you boost the European's car, bring it to one of our mechanics and make a few adjustments. Vậy là bây giờ chúng ta sẽ đi lấy cái xe đua. Thế là sắp tới là đua xe rồi đấy. Can I get a drink here? As soon as you're ready. Sure thing. Your pop letting you out for the race? You kidding? Đây này em Sarah này. Place up and moving it to the stand. Ui giời ơi. He likes to make sure I have something to drink when I win. Chào em, anh đứng đây từ chiều. Em ơi, có thể cho anh làm quen được không? Ok, chắc là mình sẽ nghỉ rồi thôi. Cảm ơn mọi người đã bỏ thời gian ra quan tâm và theo dõi. Đừng quên để lại một like cũng như đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và phần tới chắc là sẽ hay hơn đây. Bye bye. Hẹn gặp mọi người ở buổi stream tiếp theo. Hey Tom, do you have a place to go, or does Don Salieri just pay you to make the place look pretty? He's got plenty of places to go. Come on, Tom. This job's against